Giữa lớp sương mù dày ven biển Quảng Châu, một vật thể thép dài gần 65 mét bất ngờ trồi lên khỏi mặt nước, khiến hệ thống phân tích quốc phòng toàn cầu lập tức cảnh báo. Nó không có số hiệu, không treo cờ, không radar, không pháo. Chỉ một khối kim loại đen tối mang cấu trúc Chimaran bán ngầm, phần nổi mỏng đến mức tưởng như chỉ cần dịch chuyển vài độ là sẽ lặn biến vào lòng biển. Những tấm ảnh phóng đại cho thấy đuôi tàu có thể dùng pump jet, hệ thống đẩy êm gần như tuyệt đối, vốn chỉ trang bị cho tàu ngầm tàng hình hiện đại. Nếu đây là nguyên mẫu của tàu mang tên lửa bán ngầm, nó có khả năng trồi lên phóng đòn tấn công rồi chìm xuống trong vài giây, trở thành bóng ma khó truy dấu nhất mà Trung Quốc từng chế tạo. Câu hỏi là, thế giới đã sẵn sàng đối diện với loại vũ khí này chưa? Đừng rời mắt khỏi màn hình sự thật đang ở ngay phía trước. Mẫu tàu bán ngầm xuất hiện tại nhà máy đóng tàu Hoàng Phố mang nhiều đặc điểm kỹ thuật cho thấy đây không phải là biến thể của bất kỳ lớp tàu mặt nước hay tàu ngầm truyền thống nào đang tồn tại trong biên chế Hải quân Trung Quốc. Điểm nổi bật đầu tiên là cấu hình thân ba, Chimaran, một lựa chọn vốn hiếm gặp trong thiết kế các nền tảng bán ngầm hoặc ngầm truyền thống. Trong kiến trúc tàu chiến, Chimaran thường được sử dụng để tăng độ ổn định ngang, cải thiện phân bổ tải trọng và tối ưu khả năng di chuyển ở tốc độ cao nhờ giảm diện tích tiếp xúc với nước. Việc Trung Quốc sử dụng mô hình Chimaran cho một nền tảng có dấu hiệu hoạt động bán ngầm cho thấy ý đồ thử nghiệm một dạng thiết kế lai, kết hợp ưu thế ổn định của tàu nổi tốc độ cao với khả năng giảm diện tích phản xạ radar và hạn chế bị phát hiện của tàu ngầm. Thân chính của tàu có dạng thuôn dài, tương đồng với cấu trúc thân giọt nước của tàu ngầm. Điều này giúp tối ưu hóa hiệu suất khi di chuyển dưới mặt nước hoặc ở trạng thái bán ngầm. Hai thân phụ hai bên có kích thước nhỏ, có thể đóng vai trò làm bộ cân bằng hoặc cấu trúc hỗ trợ tăng độ ổn định khi tàu ở trạng thái nổi thấp. Một số hình ảnh phân tích cho thấy thân chính có chiều dài khoảng 60 đến 65 mét, đặt mẫu tàu này vào nhóm kích thước trung bình, lớn hơn đa số phương tiện không người lái cỡ lớn, LUUV, nhưng nhỏ hơn nhiều so với tàu ngầm tấn công diesel điện thông thường. Điều này gợi ý rằng con tàu không được thiết kế để mang theo thủy thủ đoàn đông và không dành cho các nhiệm vụ kéo dài nhiều tuần như tàu ngầm truyền thống. Một đặc điểm kỹ thuật đáng chú ý là phần thượng tầng cực nhỏ. Thay vì một superstructure lớn như trên tàu mặt nước, mẫu tàu này chỉ có một cấu trúc nhỏ nhô lên, có thể chứa thiết bị quan sát quang học, anten, cảm biến hoặc ống thông khí. Việc tối giản thượng tầng làm giảm đáng kể diện tích phản xạ radar (RCS), đồng thời giúp tàu vận hành trong trạng thái nổi thấp mà vẫn duy trì được liên lạc và thu thập dữ liệu trong thời gian ngắn. Góc nghiên cứu của các chuyên gia cho thấy chiều cao phần nổi có thể chỉ vài phần trăm tổng chiều cao thân, giúp nó hoạt động gần như ẩn mình trên mặt biển, đặc biệt trong điều kiện sóng động hoặc thời tiết xấu. Một yếu tố kỹ thuật được chú ý nhiều là khả năng trang bị hệ thống đẩy pump jet, dựa trên phân tích hình dáng phần đuôi trong ảnh rò rỉ. Pump jet mang ưu điểm vận hành êm, giảm tiếng ồn cơ học, giảm cavitation và giảm vệt bọt khí, từ đó cải thiện khả năng tàng hình âm thanh, yếu tố quan trọng trong tác chiến dưới hoặc gần mặt nước. Công nghệ pump jet thường thấy trên tàu ngầm tấn công hiện đại, đặc biệt là các mẫu đòi hỏi độ tĩnh âm cao. Việc tích hợp pump jet vào một nền tảng bán ngầm cho thấy Trung Quốc đang hướng tới khả năng vận hành kín đáo trong giải tốc độ trung bình đến cao. Quan sát chi tiết khung thân cho thấy không có sự xuất hiện của các cấu trúc vũ khí lộ thiên như ống phóng nghiêng, pháo bom hay bệ phóng tên lửa kiểu cũ. Điều này phù hợp với các giả thuyết cho rằng nếu tàu mang vũ khí, chúng có thể được bố trí bên trong thân và phóng theo cơ chế mở nắp hoặc hệ thống phóng thẳng đứng VLS được che kín. Tuy nhiên, chưa có hình ảnh nào xác nhận sự tồn tại của khoang phóng, đường nạp hay cơ cấu mở nắp. Việc thiếu dấu hiệu này dẫn đến hai khả năng: hoặc tàu đang ở giai đoạn nguyên mẫu kỹ thuật, chưa hoàn thiện hệ thống chiến đấu, hoặc đây là nền tảng thử nghiệm cho các giải pháp bố trí vũ khí thế hệ mới được tối ưu hóa cho môi trường tàng hình. Phân tích không gian bên trong dựa trên tỷ lệ thân cho thấy không có đủ diện tích để xây dựng khu sinh hoạt rộng cho thủy thủ đoàn lớn. Điều này củng cố giả thuyết rằng nền tảng này được thiết kế theo mô hình ít người vận hành hoặc hoàn toàn không người. Việc sử dụng tàu không người lái cho các nhiệm vụ tấn công có nhiều ưu điểm: giảm rủi ro nhân mạng, cho phép triển khai sâu vào các vùng nguy hiểm, giảm chi phí vận hành và duy trì, đồng thời phù hợp với xu hướng chiến tranh hải quân hiện đại dựa vào các hệ thống phân tán, kết nối mạng và đa lớp. Nếu tàu hoạt động không người, hệ thống điều khiển, dẫn đường và liên lạc sẽ cần mức độ tự động hóa cao, bao gồm định vị quán tính, dẫn đường vệ tinh, liên kết dữ liệu thời gian thực và khả năng tự xử lý tình huống trong môi trường nhiễu điện tử. Việc kết hợp kiến trúc Chimaran với khả năng bán ngầm có thể nhằm mục tiêu nâng cao độ ổn định khi tàu hoạt động ở mớ nước thấp. Trạng thái bán ngầm giúp giảm diện tích phản xạ radar, giảm khả năng bị quan sát bằng quang học và radar mặt biển, đồng thời tăng khả năng sống sót trước hỏa lực đối phương. Tuy nhiên, điều này đòi hỏi hệ thống cân bằng và điều khiển độ nổi tinh vi, tương tự như cơ chế điều khiển ballast trên tàu ngầm, nhưng được tối ưu cho vận hành bán ngầm thay vì lặn sâu. Sự kết hợp này có thể đại diện cho một hướng phát triển mới trong thiết kế chiến hạm, nơi các yếu tố tàng hình và phân tán hỏa lực trở thành trọng tâm. Một số chuyên gia đặt giả thuyết rằng đây có thể là nguyên mẫu của một dạng Arsenal ship bán ngầm. Arsenal ship là ý tưởng về tàu mang số lượng lớn tên lửa, đóng vai trò như kho hỏa lực di động, hỗ trợ hạm đội chính trong các chiến dịch tầm xa hoặc tấn công phủ đầu. Nếu được triển khai trong trạng thái bán ngầm, loại nền tảng này có thể trồi lên phóng tên lửa rồi hạ thấp thân ngay lập tức để tránh phản kích. Tuy nhiên, mức độ khả thi còn phụ thuộc vào sự tồn tại của hệ thống ổn định, mô-đun phóng tên lửa và khả năng duy trì liên lạc an toàn trong môi trường bán ngầm. Tổng hợp các yếu tố kỹ thuật hiện có, mẫu tàu này thể hiện nỗ lực của Trung Quốc trong việc nghiên cứu các nền tảng hải quân lai ghép, kết hợp ưu điểm của tàu ngầm và tàu mặt nước nhằm tạo ra một phương tiện có khả năng tàng hình cao.
vận hành linh hoạt và tiềm năng mang hỏa lực đáng kể. Dù chưa có thông tin chính thức, các dấu hiệu kỹ thuật đều chỉ ra rằng đây không phải một thiết kế thử nghiệm đơn lẻ, mà có thể là bước đầu cho một lớp nền tảng chiến đấu mới phục vụ các nhiệm vụ đặc thù trong vùng biển nông hoặc khu vực có mức độ giám sát dày đặc. Dựa trên các thông số quan sát được, mẫu tàu bán ngầm Chimaran của Trung Quốc tạo ra nhiều giả thuyết về chức năng tiềm năng. Việc không có thông tin chính thức từ phía Bắc Kinh khiến các phân tích phải tập trung thuần túy vào đánh giá kỹ thuật. Dựa trên hình dạng, dung tích thân, cấu trúc thượng tầng, hệ thống đẩy và các bố trí có thể nhận diện qua hình ảnh. Những yếu tố này cho phép phân chia các giả thuyết chính thành 3 nhóm: nền tảng mang tên lửa bán ngầm, phương tiện không người hoặc ít người vận hành, và nguyên mẫu thử nghiệm công nghệ để phát triển lớp tàu hải quân lai trong tương lai. Giả thuyết đầu tiên, tàu mang tên lửa bán ngầm Semi-submersible missile carrier, dựa trên việc thân chính có kích thước đủ lớn để chứa các khoang mô đun hoặc khoang phóng bên trong. Dạng thân dài 60-65 m có thể cung cấp không gian dọc để bố trí hệ thống phóng thẳng đứng VLS ở dạng thu nhỏ, hoặc các ống phóng đặt nghiêng được che kín hoàn toàn. Trong thiết kế tàng hình hiện đại, việc giấu vũ khí dưới lớp vỏ liền khối là xu hướng để giảm tín hiệu phản xạ radar. Một thân tàu có tiết diện nhỏ trên mặt nước nhưng thể tích dưới mặt nước lớn là điều kiện phù hợp để bố trí mô đun vũ khí bên trong. Tuy chưa có hình ảnh chứng minh hệ thống nắp phóng hoặc đường ray mở, nhưng một nguyên mẫu không nhất thiết phải mang vũ khí ngay từ giai đoạn đầu. Điều quan trọng trong giai đoạn thử nghiệm này có thể là đánh giá khả năng chịu tải, cân bằng khi thay đổi trọng tâm và độ ổn định khi chuyển trạng thái từ nổi thấp sang bán ngầm. Nếu giả thuyết này đúng, vai trò chiến thuật của nền tảng sẽ tương tự như ý tưởng Arsenal Ship, một kho hỏa lực di động, có thể hoạt động lẫn vào biển, trồi lên phóng loạt đòn tấn công rồi rút xuống giảm tín hiệu. Trong tác chiến hiện đại, các hệ thống phòng thủ của đối phương thường dựa vào phát hiện radar. Một tàu bán ngầm với RCS rất nhỏ sẽ có thể tiến vào phạm vi phóng mà không bị phát hiện hoặc bị phát hiện quá muộn để đánh chặn. Điều này tạo lợi thế về bất ngờ chiến thuật, đặc biệt trong các kịch bản xung đột tại vùng biển đông đúc cảm biến hoặc gần bờ. Mặc dù thiếu dữ liệu về số ống phóng có thể mang theo, nhưng một nền tảng dài 65 m hoàn toàn có thể chứa từ 6 đến 16 ống phóng cỡ trung tùy cấu hình, dựa trên so sánh với các phương tiện cỡ tương tự. Giả thuyết thứ hai, tàu không người lái hoặc tàu ít người vận hành, Unmanet, hoặc Minimal Crew Wet, dựa vào kích thước thượng tầng nhỏ và không gian sinh hoạt gần như không tồn tại. Công nghệ hải quân đang dịch chuyển mạnh sang mô hình vận hành phân tán, trong đó các nền tảng không người đóng vai trò tiên phong để giảm rủi ro cho nhân lực và tăng khả năng triển khai ở môi trường nguy hiểm. Một nền tảng bán ngầm không người có thể đảm nhiệm nhiệm vụ trinh sát tầm gần, thu thập dữ liệu sonar, cảnh giới hoặc làm mồi nhử điện tử. Tuy nhiên, dựa trên cấu trúc thân, kích thước và kiểu thiết kế, khả năng làm mồi nhử thấp hơn so với nhiệm vụ mang tải trọng lớn như tên lửa hoặc thiết bị cảm biến. Việc loại bỏ thủy thủ đoàn cho phép giảm dung tích khoang, giảm hệ thống hỗ trợ sinh tồn, từ đó dành toàn bộ không gian cho hệ thống điều khiển, nguồn điện, mô đun vũ khí hoặc mô đun cảm biến. Để vận hành ở chế độ không người, tàu cần hệ thống tự động hóa cao, bao gồm điều khiển độ nổi, định vị, quản lý năng lượng và hệ thống tránh va chạm. Đây là những yếu tố Trung Quốc đang đầu tư mạnh trong các chương trình USV và UUV. Sự xuất hiện của mẫu tàu này có thể là một nấc trung gian giữa USV và tàu ngầm tự hành, kết hợp khả năng chạy nhanh trên mặt nước và khả năng ẩn mình của tàu ngầm. Giả thuyết thứ ba, nền tảng thử nghiệm công nghệ, Technology Demonstrator, có nhiều cơ sở kỹ thuật. Vị trí đặt mẫu tàu trong khu vực nhà máy cho thấy nó đang trong giai đoạn thử nghiệm chứ chưa hoàn thiện trang bị. Thiết kế Chimaran cho tàu bán ngầm không phải là lựa chọn phổ biến, nên việc thử nghiệm nhằm đo lường các tham số như lực cản nước, hiệu quả vận hành khi thay đổi mực nổi, tác động của sóng ngang lên độ ổn định và khả năng duy trì tốc độ cao. Đây là các yếu tố mà Hải quân Trung Quốc có thể đang quan tâm để phát triển lớp phương tiện mới, hướng đến phối hợp đa nền tảng giữa tàu ngầm, USV và tàu mặt nước tàng hình. Ngoài các giả thuyết về chức năng, cấu trúc cảm biến của tàu cũng là một điểm đáng phân tích. Thượng tầng nhỏ nhưng vẫn phải chứa hệ thống liên lạc, có thể bao gồm radar tần số thấp, camera quang học và hồng ngoại, cùng các anten liên kết dữ liệu. Cấu trúc này biểu thị tàu không phụ thuộc vào radar mảng lớn, mà có thể dựa vào nguồn thông tin ngoài như UAV, vệ tinh hoặc máy bay tuần tra để nhận dữ liệu mục tiêu. Đây là cách vận hành phổ biến trong chiến tranh hải quân hiện đại, nơi dữ liệu mục tiêu đến từ mạng lưới liên kết thay vì tự tàu phải bật radar, vốn sẽ làm lộ vị trí. Về mặt chiến thuật, một tàu bán ngầm có thể phù hợp với các nhiệm vụ ở vùng nước nông, nơi tàu ngầm lớn gặp hạn chế do đáy biển không đủ sâu và nguy cơ chạm đáy cao. Với chiều sâu thả chìm hạn chế, phương tiện có thể di chuyển sát mặt nước nhưng vẫn giữ tín hiệu quan sát thấp, phù hợp với các nhiệm vụ tiếp cận gần bờ, trinh sát tuyến mặt nước hoặc phục kích hạm đội đối phương trong khu vực có mật độ cảm biến cao. Khả năng vận hành bán ngầm còn giúp con tàu giảm ảnh hưởng của sóng gió lên cấu trúc thân, giúp tiết kiệm năng lượng và tăng thời gian hoạt động. Một yếu tố liên quan khác là cấu trúc thân dài và mảnh cho thấy nó có thể đạt tốc độ cao ở trạng thái nổi hoàn toàn. Một nền tảng có thể chuyển đổi giữa trạng thái nổi nhanh và bán ngầm sẽ kết hợp được hai ưu điểm, cơ động nhanh để tiếp cận khu vực tác chiến và tàng hình khi triển khai nhiệm vụ. Nếu tích hợp pump jet, hệ thống đẩy sẽ mang lại sự êm ái khi hoạt động ở giải tốc độ thấp đến trung bình, trong khi vẫn duy trì khả năng chạy nhanh khi cần thiết. Tổng hợp các yếu tố trên, mẫu tàu bán ngầm Chimaran của Trung Quốc là một phương tiện đa mục đích tiềm năng, với cấu hình kỹ thuật đủ linh hoạt để đảm nhiệm nhiều vai trò khác nhau. Thiết kế không tuân theo các mẫu tàu truyền thống cho thấy hướng tiếp cận mới của Trung Quốc trong nghiên cứu nền tảng hải quân. Dù chưa thể kết luận chức năng cuối cùng, rõ ràng đây là nỗ lực nhằm mở rộng năng lực tác chiến phi đối xứng, khai thác tàng hình, phân tán hỏa lực và tự động hóa.
Mẫu tàu này có thể là khởi đầu cho một lớp phương tiện mới trong chiến tranh hải quân, nơi sự nhỏ gọn, khó phát hiện và tính mô đun đóng vai trò then chốt. Việc xuất hiện một nền tảng bán ngầm có cấu trúc Chimaran tại nhà máy đóng tàu Hoàng Phố đã lập tức thu hút sự quan tâm của các chuyên gia quân sự quốc tế. Không chỉ vì thiết kế khác biệt so với các lớp tàu truyền thống của Trung Quốc, mà còn vì nó phản ánh xu hướng phát triển chiến lược trong tác chiến hải quân hiện đại. Khi khai thác dữ liệu hình ảnh, thông số quan sát và phân tích thiết kế, giới chuyên môn đã đưa ra nhiều đánh giá về ý nghĩa kỹ thuật và chiến lược của mẫu tàu này đối với cấu trúc sức mạnh hải quân khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Đầu tiên, các chuyên gia phân tích kết cấu đều thống nhất rằng một phương tiện kết hợp giữa hình thái thân tàu ngầm và cấu trúc 3 thân là một sự lai ghép chưa từng xuất hiện trong biên chế hải quân Trung Quốc. Cách tiếp cận này thể hiện sự dịch chuyển sang mô hình đầu tư vào các nền tảng khó bị phát hiện, vận hành đa trạng thái và có khả năng mang tải trọng đáng kể mà không cần tăng kích thước. Việc lựa chọn cấu hình Chimaran có thể nhằm tối ưu hóa 3 yếu tố: ổn định khi nổi thấp, hiệu suất thủy động lực học và khả năng phân bố trọng tải đồng đều. Trong bối cảnh các hệ thống phát hiện hiện đại tập trung mạnh vào mục tiêu nổi có tiết diện lớn, một thân tàu nổi thấp và hẹp sẽ giảm thiểu rủi ro bị radar mặt biển hoặc radar từ máy bay tuần tra phát hiện. Những quan sát ban đầu về hệ thống đẩy pump jet làm tăng thêm nhận định rằng Trung Quốc muốn tạo ra một nền tảng hoạt động êm, có khả năng tiếp cận mục tiêu mà không gây ra nhiều âm đáng kể. Hệ thống pump jet hiện chỉ xuất hiện trên tàu ngầm tĩnh âm hoặc phương tiện cần giảm cavitation trong quá trình di chuyển. Các phân tích kỹ thuật từ học giả quốc phòng cho rằng pump jet trên một nền tảng bán ngầm sẽ giúp duy trì hiệu suất di chuyển trong giải tốc độ rộng, đồng thời giữ mức ồn thấp khi hoạt động gần mặt nước, một khu vực mà tàu ngầm truyền thống dễ bị lộ vì tiếng ồn phản xạ. Về mặt chiến lược, một nền tảng như vậy có thể đóng vai trò trong hệ thống chiến tranh phi đối xứng, nơi Trung Quốc tìm cách bù đắp khoảng cách chất lượng trang bị với các nước có lực lượng hải quân tiên tiến hơn bằng các phương tiện khó dự đoán và khó đối phó. Trong khi tàu sân bay, khu trục hạm hay tàu ngầm hạt nhân là biểu tượng sức mạnh cứng, thì các nền tảng tàng hình cỡ trung như mẫu tàu bán ngầm này lại mang đến lợi thế chiến thuật trong các nhiệm vụ tiếp cận áp sát, phục kích và tấn công nhanh. Nếu được triển khai trong các kịch bản tranh chấp vùng biển, nó có thể đóng vai trò tiến vào khu vực trước lực lượng chủ lực, trinh sát phạm vi rộng với tín hiệu quan sát nhỏ và nếu cần thiết, thực hiện đòn tấn công phủ đầu. Một điểm nhấn quan trọng trong các đánh giá của chuyên gia là khả năng phối hợp mạng lưới. Trong chiến lược hải quân hiện đại, đặc biệt là trong học thuyết tác chiến multi-domain mà nhiều quốc gia đang theo đuổi, các nền tảng không cần có đầy đủ hệ thống cảm biến trên chính nó. Thay vào đó, chúng có thể nhận dữ liệu mục tiêu từ máy bay cảnh báo sớm, UAV trinh sát, vệ tinh giám sát hoặc các tàu nổi lớn hơn. Với thượng tầng nhỏ, không có radar diện rộng, tàu bán ngầm Chimaran có thể phụ thuộc hoàn toàn vào dữ liệu từ mạng lưới này. Nếu được trang bị mô-đun tên lửa, việc kết nối vào hệ thống dẫn đường ngoài sẽ giúp nó phóng tên lửa với độ chính xác cao mà không cần lộ vị trí bằng cách bật radar. Sự kết hợp giữa kích thước trung bình, độ nổi thấp và khả năng tàng hình làm cho mẫu tàu này phù hợp với các nhiệm vụ trong vùng nước nông, một điểm đặc trưng của các khu vực chiến lược ở Đông Á như Biển Đông hay eo biển Đài Loan. Tàu ngầm cỡ lớn khi hoạt động tại khu vực này thường đối mặt với rủi ro địa hình đáy biển phức tạp, mực nước nông và mật độ cảm biến dày đặc của đối phương. Một phương tiện bán ngầm nhỏ hơn sẽ linh hoạt hơn, ít bị hạn chế hơn và có thể hoạt động gần bờ mà không bị phát hiện dễ dàng. Điều này đặc biệt quan trọng trong các nhiệm vụ xâm nhập vùng lãnh hải nhạy cảm, hỗ trợ thu thập dữ liệu tình báo hoặc thiết lập vị trí phóng tấn công. Các chuyên gia cũng nhấn mạnh rằng việc Trung Quốc theo đuổi thiết kế bán ngầm cho thấy sự quan tâm đến các mô hình tấn công phân tán. Thay vì tập trung hỏa lực vào các nền tảng lớn dễ phát hiện như khu trục hạm Type 055 hay Type 052D, việc phân tán tên lửa vào các tàu nhỏ, khó phát hiện sẽ làm tăng khả năng sống sót của toàn bộ lực lượng. Đây là xu hướng tương tự với chiến lược của nhiều quốc gia đang phát triển USV mang tên lửa hoặc các nền tảng tác chiến phi đối xứng. Ngoài ra, thiết kế này có thể mang lại lợi thế trong chiến trường điện tử. Một phương tiện gần như không phát xạ radar, có tín hiệu nhiệt thấp và kích thước phản xạ nhỏ sẽ rất khó bị khóa mục tiêu bởi radar hỏa lực hoặc cảm biến hồng ngoại. Điều này tạo ra thách thức cho lực lượng phòng thủ, buộc đối phương phải sử dụng phương pháp giám sát chi phí cao như UAV tầm xa hoặc vệ tinh giám sát liên tục. Một số chuyên gia thận trọng hơn cho rằng chưa thể khẳng định mẫu tàu này có khả năng mang tên lửa. Tuy nhiên, họ đồng ý rằng nền tảng bán ngầm là một hướng phát triển hợp lý cho môi trường hải chiến tương lai. Dù không mang vũ khí, tàu có thể đóng vai trò là phương tiện thử nghiệm cảm biến hoặc hệ thống điều khiển độ nổi tự động. Nếu kết quả thử nghiệm thành công, nó có thể trở thành nền tảng cơ sở cho một loạt biến thể khác, bao gồm tàu mang tên lửa, tàu thu thập tín hiệu hoặc tàu hỗ trợ tác chiến cho các nhóm tàu chiến lược. Xét tổng thể, những đánh giá chuyên gia đều hội tụ vào một nhận định, mẫu tàu bán ngầm Chimaran này đại diện cho hướng phát triển công nghệ mới trong chiến lược hải quân Trung Quốc. Thay vì chỉ đầu tư vào tàu chiến hạng nặng, Trung Quốc đang mở rộng giải nền tảng nhằm đa dạng hóa khả năng tác chiến và tạo ra các phương tiện khó đối phó. Dù còn thiếu thông tin để xác định cấu hình cuối cùng, thiết kế của nó cho thấy mức độ đầu tư đáng kể vào công nghệ tàng hình, tự động hóa và chiến tranh phi đối xứng. Những yếu tố này sẽ tác động trực tiếp đến cán cân sức mạnh hải quân khu vực, buộc các quốc gia khác phải điều chỉnh chiến lược phòng thủ và phát triển cảm biến thích ứng với các mối đe dọa mới mang tính ẩn giấu cao. Việc một nền tảng bán ngầm có cấu trúc Chimaran xuất hiện tại nhà máy đóng tàu Hoàng Phố không chỉ đơn thuần là sự ra đời của một mẫu tàu lạ, mà còn là tín hiệu cho thấy Trung Quốc đang đẩy mạnh nghiên cứu các công nghệ hải quân mang tính đột phá. Khi xem xét những yếu tố kỹ thuật như thân thuôn dài kiểu tàu ngầm, hệ thống đẩy pump jet tiềm năng, phần thượng tầng tối giản và cấu trúc nổi thấp, có thể thấy rằng mục tiêu chính của thiết kế này là giảm thiểu khả năng bị phát hiện, đồng thời duy trì hiệu suất cơ động đáng kể.
Điều này phản ánh định hướng phát triển trong chiến tranh hải quân hiện đại, nơi khả năng sống sót và tính tàng hình được đặt lên ngang hàng, thậm chí cao hơn so với hỏa lực. Những giả thuyết về chức năng của mẫu tàu cho thấy phạm vi ứng dụng rộng. Nếu được trang bị hệ thống phóng bên trong thân, đây có thể trở thành một dạng tàu mang tên lửa bán ngầm, đóng vai trò tăng cường hỏa lực và triển khai đánh đòn bất ngờ. Nếu vận hành hoàn toàn không người, nó có thể hỗ trợ cho các nhiệm vụ nguy hiểm mà lực lượng tàu ngầm và tàu mặt nước truyền thống khó đảm nhiệm. Và nếu chỉ là nguyên mẫu thử nghiệm, nó vẫn đóng vai trò quan trọng trong việc kiểm chứng các mô hình mới, mở đường cho những lớp tàu lai phức tạp hơn trong tương lai. Các chuyên gia đều đồng thuận rằng nền tảng bán ngầm như vậy sẽ có ảnh hưởng đáng kể đến cán cân chiến lược khu vực. Một phương tiện có khả năng tiếp cận, trinh sát hoặc phóng đòn tấn công với tín hiệu quan sát thấp sẽ buộc các quốc gia khác phải điều chỉnh hệ thống cảnh giới biển, từ radar mặt biển đến cảm biến không gian. Điều này đặc biệt đúng trong bối cảnh những khu vực như Biển Đông hoặc eo biển Đài Loan có mật độ hoạt động quân sự cao. Sự xuất hiện của nền tảng mới như vậy làm gia tăng yêu cầu phát triển phương tiện phát hiện mục tiêu cỡ nhỏ, mục tiêu tàng hình và mục tiêu nổi thấp, những loại mục tiêu mà công nghệ hiện có vẫn còn gặp nhiều hạn chế. Dù chưa thể xác định chính xác nhiệm vụ hoặc cấu hình cuối cùng, rõ ràng mẫu tàu bán ngầm này là một bước tiến trong nỗ lực tạo ra phương tiện hải quân phi đối xứng. Nó thể hiện cách Trung Quốc đang tận dụng công nghệ để tìm kiếm ưu thế chiến thuật bằng các nền tảng khó đối phó, khó dự đoán và có chi phí vận hành thấp hơn so với tàu chiến cỡ lớn. Việc tiếp tục theo dõi sự phát triển của mẫu tàu này trong các giai đoạn tiếp theo sẽ mang lại nhiều thông tin quan trọng về chiến lược phát triển hải quân Trung Quốc. Nếu bạn muốn cập nhật những phân tích sâu hơn về các nền tảng quân sự mới, công nghệ chiến tranh tương lai và các hồ sơ quốc phòng bí mật, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ báo cáo quan trọng nào.